Kính chào thầy và các bạn. Hôm nay em xin đại diện nhóm 2 báo cáo đồ án vi điều khiển và hệ thống nhúng. Đề tài thiết kế bộ điều khiển BID vị trí động cơ sử dụng bo Nuvoton NUC140. Em là Nguyễn Đức Thiện. Các thành viên của nhóm bao gồm chị Lê Thị Điểm, chị Quỳnh Thị Ngọc Cương và anh Nguyễn Hoàng Tân. Về nội dung báo cáo thì có các phần như sau. Phần 1 giới thiệu, phần 2 cơ sở lý thuyết, phần 3 thiết kế phần cứng, phần 4 thiết kế phần mềm và phần 5 là kết quả. Phần 1 giới thiệu, điều khiển động cơ DC là một ứng dụng thuộc dạng cơ bản nhất của điều khiển tự động, vì DC motor là cơ cấu chấp hành được dùng nhiều nhất trong các hệ thống tự động. Việc điều khiển vị trí của động cơ DC đóng vai trò quan trọng trong các lĩnh vực đòi hỏi độ chính xác như đóng gói sản phẩm, các ứng dụng cho các máy công cụ để cắt hoặc gia công các chi tiết có liên quan đến kích thước, các ứng dụng liên quan đến việc cân bằng tại một vị trí. Tuy nhiên là để thực hiện được một cách chính xác thì đòi hỏi phải có một phương pháp điều khiển phù hợp và chính xác. Kỹ thuật điều khiển BID tuy không phải là một kỹ thuật điều khiển mới, nhưng lại là một kỹ thuật phổ biến, chuyên dùng nhất cho điều khiển các hệ thống trong công nghiệp. Đó cũng là lý do để nhóm chọn đề tài thiết kế bộ điều khiển BID vị trí động cơ. Về cơ sở lý thuyết, nhóm nghiên cứu các vấn đề sau: tổng quan về điều khiển BID, chương trình BID gạt, tổng quan về vi điều khiển Nuvoton NUC140, tổng quan về I/O, GPIO của NUC140, phương pháp biến đổi độ gọn xung PWM trong NUC140. Về thiết kế phần cứng, ta có sơ đồ mạch thiết kế như sau. Nguồn 12V DC được mắc vào mạch giảm áp XL4015 để hạ điện thế xuống còn 9V DC, cung cấp vào mạch điều khiển động cơ L298 thông qua hai chân AO-A và AO-B kết nối với lần lượt với hai chân U+ và U- của động cơ DC. Bo Nuvoton NUC140 sẽ kết nối với máy tính qua cáp USB, đồng thời kết nối với mạch điều khiển động cơ qua ba chân GBA12 kết nối với NA, GBC12 kết nối với IN1, GBC13 kết nối với IN2. Encoder của động cơ kết nối với NUC140 qua 4 chân. Kênh A H1 kết nối với GBB14. Kênh B H2 kết nối với GBB15. Cấp nguồn cho encoder V và GND kết nối với nguồn 5V và GND trên bo NUC140. Đây là hình ảnh của mạch kết nối trong thực tế. Về thiết kế phần mềm thì có công thức tính vị trí như sau. Dựa trên số xung đọc được, trong thời gian lấy mẫu là 10 ms, 0,01 giây. Do động cơ này quay được một vòng của trục hộp số là 252, nên ta sẽ có vị trí bằng số xung nhân cho 360 chia cho 252. 360 ở đây là 360 độ, tương ứng với một vòng. Về lưu đồ giải thực, từ encoder của động cơ ta tiến hành đọc xung encoder, thực hiện với ngắt phần cứng I/O, sau đó tính toán vị trí động cơ. Cùng với vị trí đặt thì bộ điều khiển BID sẽ xuất ra tín hiệu điều khiển PWM cho chân GBA12, đồng thời là sẽ so sánh cái độ lớn của cái tín hiệu điều khiển ra. Nếu lớn hơn 0 thì động cơ sẽ quay ngược chiều kim đồng hồ, và nhỏ hơn 0 động cơ sẽ quay cùng chiều kim đồng hồ. Liên quan đến phần điều khiển đảo chiều thì sẽ cấp tín hiệu của hai chân là GBC12 và GBC13. Cái khối hàm xử lý này sẽ được thực hiện trong hệ điều hành nhúng EOS và thời gian thực hiện theo mỗi chu kỳ là 10 ms. Thực hiện trong hàm main vòng lặp quay là có màn hình LCD hiển thị xung đọc được encoder, vị trí hiện tại, vị trí đặt. Đọc từ bàn phím. Phím 1 thì reset số xung về 0, phím 2 đặt giá trị vị trí tăng cộng 10, phím 3 đặt giá trị vị trí giảm trừ 10, phím 5 đặt giá trị vị trí tăng cộng 1, phím 6 đặt giá trị vị trí giảm trừ 1, phím 4 xác nhận giá trị vị trí đặt, vị trí vào điều khiển.
Chương trình đọc xuân từ encoder thực hiện với ngắt phần cứng I/O từ chân GBB14 kết hợp với chân GBB15 để xác định số xung cũng như chiều quay của động cơ. Chương trình điều khiển trong hệ điều hành nhúng BOS, tính toán vị trí động cơ từ xung encoder, tính toán thực toán BAD rời gạt, thực hiện theo chu kỳ 10 ms. Các thông số của bộ điều khiển BAD được xác định thông qua quá trình chạy thực nghiệm là ta có KB bằng 7,9, KD bằng 1,3 và KI là 10. So sánh vị trí đặt và vị trí hiện tại để điều chỉnh vị trí chạy đến giá trị đặt bằng việc điều khiển giá trị của chân BWMA. Chương trình khai báo BWM thực hiện để cấp xung BWM điều khiển động cơ. Chương trình quét phím, kiểm tra phím nhập phục vụ cho việc tăng giảm giá trị vị trí đặt. Phần 5. Kết quả. Qua quá trình nghiên cứu thiết kế bộ điều khiển BAD vị trí động cơ, nhóm có nhận xét như sau: đã hoàn thành mục tiêu đặt ra là điều khiển được BAD vị trí động cơ theo đúng yêu cầu. Đặt vị trí và độ đáp ứng của vị trí đạt yêu cầu. Ưu điểm: độ chính xác cao, tốc độ đáp ứng tương đối nhanh, động cơ ít dao động mạnh khi gần vị trí cần đặt. Nhược điểm: tính toán các thông số KB, KD, KI của bộ điều khiển BAD khá phức tạp, đòi hỏi phải chạy thực nghiệm để có thể điều chỉnh được ở mức tối ưu nhất. Kết quả cũng bị ảnh hưởng bởi các yếu tố như bánh răng hộp số, quán tính quay của động cơ. Để có thể tăng độ chính xác, đồng thời xác định được các thông số tối ưu hơn cho bộ điều khiển BAD trong tương lai, có thể áp dụng các giải thuật thông minh khác như Logic M, giải thuật di truyền để điều chỉnh các thông số. Sau đây em xin trình bày cái demo của phần chạy hệ thống. Đây ta có vị trí đặt là 90 và động cơ nó đã chạy đến vị trí 90 độ cho nên là nó đang dừng lại. Để cho động cơ xác định được từ vị trí ban đầu mà chạy đến vị trí 90 độ, ta sẽ bấm phím số 1 để reset số xung về 0. Giờ ta tiến hành reset số xung về 0. Động cơ sẽ quay một góc 90 độ và ngược chiều kim đồng hồ. Ta thấy tốc độ đáp ứng rất là nhanh. Ta sử dụng các phím 2 và 3 để tăng giảm cái giá trị của vị trí đặt. Phím 5 và 6 để tăng giảm giá trị vị trí đặt nhưng với giá trị là 1 đơn vị. Và phím số 4 là để áp dụng cái giá trị đặt đó vào việc điều khiển. Bây giờ ta sẽ tăng giá trị đến 180 độ và áp dụng giá trị vào việc điều khiển. Ở đây kết quả ta có thể thấy là động cơ nó đã quay được đến 180 độ. Tiếp theo ta reset số xung về 0 để động cơ thực hiện từ vị trí bắt đầu là 0 để quay một góc 180 độ. Ở đây ta có thể thấy sự dao động của bộ điều khiển BAD. Nhưng kết quả đáp ứng cũng tương đối nhanh. Tiếp theo ta tiến hành giảm giá trị của vị trí đặt về các giá trị âm để động cơ quay cùng chiều kim đồng hồ. Đây ta chọn là âm 90 độ. Ta có thể thấy động cơ đã đạt được vị trí đặt mong muốn. Reset số xung về 0, động cơ sẽ tiếp tục quay thêm một góc âm 90 độ. Tiếp tục thay đổi.
đến âm 180 độ. Áp dụng giá trị. Từ vị trí âm 90 độ, động cơ đã quay thêm âm 90 độ nữa để nó đạt được cái vị trí là âm 180 độ. Tiếp theo là reset số xung. Có thể thấy động cơ đã quay được một góc âm 180 độ từ vị trí reset là bắt đầu là 0. Tiếp theo ta tăng giảm một vài đơn vị để xem sự đáp ứng của động cơ. Ta thấy bộ điều khiển vẫn đáp ứng tương đối tốt và động cơ vẫn quay được gần đến vị trí mà ta mong muốn. Đây, em xin kết thúc phần trình bày báo cáo của mình. Cảm ơn thầy và các bạn đã lắng nghe.